Xin chào tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live giải mã thị trường là bản tin tài chính đầu tuần được thực hiện bởi công ty chứng khoán Miraset Asset Việt Nam. Sau đây mời quý nhà đầu tư điểm lại những thông tin nổi bật trong tuần qua. Xin chào quý nhà đầu tư đã quay lại với chúng tôi và tôi là Trúc Linh, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng ngày hôm nay với chủ đề Dừng chân tại đỉnh cũ, thách thức hay cơ hội. Như thường lệ thì các bản tin Max Talk sẽ cung cấp cho quý nhà đầu tư các thông tin về kinh tế trong và ngoài nước và cùng nhau bàn luận về cơ hội cũng như là thách thức trong tuần giao dịch này. Kể từ đó giúp quý nhà đầu tư đưa ra chiến lược giao dịch thật là hợp lý. Và để giải đáp những thắc mắc đó, sau đây hãy cùng Trúc Linh gặp lại anh Đồng Thanh Tuấn là chuyên viên phân tích đến từ công ty chứng khoán Miraset Asset Việt Nam ạ. Dạ, em chào anh Tuấn. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Thưa anh Tuấn, thì trong tuần vừa rồi thị trường tiếp tục ghi nhận sắc xanh tích cực với sự dẫn dắt của nhóm cổ phiếu bất động sản, đặc biệt là cổ phiếu của họ nhà Vin. Tuy nhiên là thanh khoản có phần chững lại một xíu và áp lực của bán ròng của khối ngoại bắt đầu là họ quay lại bán ròng và gia tăng nhiều hơn. Thì anh đánh giá như thế nào về chất lượng đà tăng của tuần vừa rồi anh Tuấn? Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì như mọi người thấy thì trong tuần rồi chúng ta có một cái đà tăng nó khá là chông gai đi. Chúng ta có đà tăng ở tầm phiên thứ hai và thứ ba. Xong rồi là tăng bắt đầu chững lại một xíu, bắt đầu nó rơi vào một số trạng thái là giảm điểm nhẹ từ phiên thứ tư, thứ năm và thứ sáu. Xong rồi tổng quát hơn chúng ta có là nhóm bất động sản là nhóm tăng điểm chính cho thị trường. Đặc biệt là riêng nhóm bất động sản là có mức tăng về vốn hóa là hơn 14% so với tuần vừa qua. Rồi riêng nhóm bất động sản luôn thì đóng góp đến hơn 22 điểm so với đà tăng điểm chung của thị trường. Tổng kết lại chúng ta có là Vini tăng hơn 13 điểm và với mức tăng tương ứng khoảng tầm 1%, đóng cửa tại mức là 1.314 điểm. Ở một chiều ngược lại một xíu chúng ta thấy là cái đà tăng của tuần rồi đã khá là cô động. Nếu chúng ta bỏ qua câu chuyện của bất động sản thì chúng ta vẫn còn một số cổ phiếu khác nhưng mà đà tăng sẽ không quá mạnh mẽ. Chúng ta vẫn có nhóm vận tải với cổ phiếu như là HVN, rồi một số cổ phiếu khác như là của ngân hàng vẫn có tăng điểm một xíu nhưng mà nó sẽ cô động một số cổ phiếu thôi. Chúng ta có là Techcombank này, chúng ta có Sacombank hoặc là Eximbank. Ở chiều ngược lại thì chúng ta thấy là cái đà giảm chúng ta bắt đầu trở lại rồi. Với một số cổ phiếu khác của những ngân hàng chúng ta có là FPBank, Vietcombank hay là những cổ phiếu của FPT. Bên cạnh đó vẫn là thép và chứng khoán. Nhìn chung chúng ta thấy là tuần vừa qua thì thị trường đã nó phần thận trọng hơn một xíu. Và tăng của Vin là tăng của nhóm cổ phiếu của Vingroup như là cổ phiếu của VIC này hay là V của VHM này. Cả hai cổ phiếu này đều tăng hơn 16% tuần qua. Thì đây là những động lực tăng chính của thị trường. Như Linh có chia sẻ thì thanh khoản tuần rồi cũng khá là thận trọng một xíu. Chúng ta có thanh khoản duy trì ở mức cao khi mà thị trường đang duy trì ở một cái vùng nó khá là thận trọng một xíu. Thế là chúng ta có Vini đang nằm ở vùng kháng cự và cũng như đang vùng khá gần với đỉnh cũ rồi, ở vùng hơn 1.300 điểm. Thanh khoản tuần rồi chúng ta có khoảng tầm hơn 20,5 nghìn tỷ một xíu với mức giảm khoảng tầm 4% so với tuần trước. Dạ, trong tuần rồi như em có đề cập lúc nãy thì em lo ngại về việc bán ròng quay lại bán ròng của khối ngoại, trong khi là những cái tuần đầu của tháng 5 là họ bắt đầu mua ròng, rồi nhà đầu tư cũng bắt đầu hân hoan hơn. Nhưng mà áp lực của tuần vừa rồi thì bán ròng hình như đâu đó tầm khoảng 560 tỷ thì đúng. Nó có đáng lo ngại trong thời điểm hiện tại không anh? Theo như chúng ta thấy trên cái biểu đồ của tuần hiện tại, khối ngoại bán ròng 560 tỷ sau khi họ mua ròng tầm 2 tuần trước đấy. Nhưng mà cái chuyện của bán ròng của khối ngoại nó khá là thận trọng thôi, tại vì bối cảnh chung chúng ta thấy là trong tuần rồi các nhóm nhà đầu tư nói chung, từ nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước này, nhóm nhà đầu tư cá nhân trong nước này hay là nhóm khối ngoại nói riêng, thì cả ba nhóm này đều có sự gọi là thay đổi về tái cấu trúc cây mục. Chúng ta có là khối ngoại bán ròng 560 tỷ nhưng mà họ bán ròng số đó tầm 3 trên 5 phiên trong tuần qua thôi. Họ có phiên từ tuần phiên thứ tư và thứ năm tuần rồi là họ mua ròng này, rồi họ sẽ bán ròng tầm phiên thứ hai, thứ ba và thứ sáu. Thì bối cảnh chung thì họ mua ròng một số cổ phiếu khá là tốt, như có là họ giải ngân tầm hơn 500 tỷ so với Sacombank, rồi khoảng tầm gần 300 tỷ so với cổ phiếu là MBBank. Ở chiều ngược lại họ bán ròng gần 1.200 tỷ đối với cổ phiếu là Vinhome và 678 tỷ với FPT. Và theo sáu chúng ta có là VRE, họ bán ròng tầm hơn gần 300 tỷ gì đấy. Thì nhìn chung chúng ta thấy là khối ngoại họ có bán ròng nhưng mà họ bán ròng chủ yếu là một số cổ phiếu họ đã tăng mạnh rồi. Như chúng ta có là cổ phiếu của họ nhà Vingroup là VIC, Vinhome và VRE, cả ba cổ phiếu này là tăng khá là tốt trong tuần qua rồi, thì sẽ gần như không phải tránh khỏi việc mà khối ngoại bắt đầu họ chốt lời. Nhưng mà chốt lời đây họ chốt lời khá là nhẹ thôi, vẫn chưa có gì nó quá là nghiêm trọng cả.
Ở một diễn biến khác của nhóm nhà đầu tư trong nước, chúng ta có là nhóm này họ mua ròng khoảng tầm 660 tỷ. Thì riêng với tự doanh thì họ bán ròng khoảng tầm hơn 1,1 nghìn tỷ mà thôi. Nhưng mà chủ yếu là vẫn đến từ một số cổ phiếu như là chứng chỉ quỹ. Chúng ta thấy cái sự chuyển giao giữa nhóm tự doanh và nhóm khối ngoại về các cái cổ phiếu quỹ hiện tại này. Bên cạnh đó thì nhóm tự doanh họ cũng bán ròng một số cổ phiếu khác như là Techcombank 240 tỷ, Thế Di động khoảng tầm 160 tỷ. Nhìn chung là không có gì đó nó quá đáng kể. Dạ, đó là những diễn biến của thị trường trong nước. Quay trở lại mình nói xíu về thị trường chứng khoán thế giới thì trong một cái giai đoạn lúc trước đó thì hầu như là thị trường chứng khoán có một cái sự gia tăng cũng khá ấn tượng, và trong tuần rồi thị trường cũng có tín hiệu chững lại sau khi một cái nhịp tăng nhiều như vậy, và cũng quan ngại về lo lắng về vĩ mô bất ổn, đặc biệt là lạm phát nè, chính sách lãi suất cũng như là về các bất ổn về thương mại và những cái thông tin mà Trump đưa ra vào tuần vừa rồi. Thì không biết là nó sẽ tác động tuần vừa rồi tác động như thế nào đến các thị trường trọng điểm trên thế giới, thì nhờ anh Tuấn cập nhật cho quý nhà đầu tư ạ. Chứ mà rồi chúng ta thấy là chúng ta có khá nhiều cái yếu tố đang xen với nhau. Thứ nhất là cái yếu tố về Việt Nam, Việt Nam mình khá là ổn định rồi. Chúng ta có đà tăng ở Việt Nam thôi là khoảng tầm 3 tuần gần nhất là được, duy trì đà tăng này khá là tốt. Nhưng mà phía quốc tế thì nó sẽ hơi khó một xíu. Chúng ta có trong tuần rồi thì đà tăng sắc xanh và sắc đỏ nó đang xen nhau trên khá là nhiều cái thị trường trọng điểm. Chúng ta có Mỹ nè, qua chỉ số là S&P 500 giảm tầm 2,6%. Rồi một số các chỉ số khác như là của Nhật giảm 1,57%, Trung Quốc cũng giảm, rồi Hàn, Ấn và Thái Lan, Malaysia đều giảm cả. Một số các chỉ số khác như của về phía châu Âu, chúng ta có Pháp và Đức đều giảm điểm tuần qua. Thì câu chuyện chung của tuần qua nó khá là nhiều yếu tố chúng ta sẽ đi qua từng cái câu chuyện khác nhau. Riêng vào câu chuyện của Trung Quốc, chúng ta có là cái tốc độ phục hồi của Trung Quốc nó bắt đầu ổn định lại rồi. Chúng ta có giá nhà ghi nhận tốc độ giảm nó chậm hơn so với gì chúng ta từng thấy vào tháng trước. Cụ thể chúng ta có chỉ số giá nhà của Trung Quốc là giảm tầm 4% so với cùng kỳ năm trước. Thì so với mức giảm của tháng 3 là phải tầm 4,5%, thì hiện tại một thứ em dần tốt lên rồi. Là để chứng tỏ một câu chuyện là các chính sách về tiền tệ và tài khóa của Trung Quốc bắt đầu có những cái hiệu quả đầu tiên. Thì một số yếu tố khác của Trung Quốc, chúng ta có doanh số bán lẻ này, sản lượng công nghiệp này đều đang duy trì được mức tăng trưởng khá là tốt so với cùng kỳ năm 2024. Rồi về phía châu Âu thì câu chuyện châu Âu sẽ khá là đang xen một xíu. Chúng ta có châu Âu ghi nhận chỉ số PMI này là về mặt sản xuất và dịch vụ đều đang duy trì ở mức là dưới 50 điểm, và nó có phần là nó chậm hơn so với những biến của tháng 4. Thành ra là chúng ta thấy những cái tác động đầu tiên về thuế quan đã bắt đầu ảnh hưởng lên những các hoạt động sản xuất và dịch vụ nói chung tại thị trường châu Âu. Ngược lại về phía châu Âu, chúng ta có là chỉ số PMI sản xuất tại Mỹ này là tăng từ 50,2 điểm lên 52,3 điểm trong tháng 5, và chỉ số PMI dịch vụ là tăng từ 50,8 điểm lên 52,3 điểm trong cùng thời kỳ. Thì câu chuyện chung là khi mà ông Trump đưa ra những quyết định về thuế quan thì nhìn chung thì các nhà sản xuất nói chung họ có sự dịch chuyển rồi, họ lo ngại hơn về chuyện thuế quan ảnh hưởng sẽ đến đâu, và họ sẽ ngừng hoạt động ở một số cái thị trường mà nghĩ là sẽ chịu mức thuế cao. Ta có là EU có khả năng là thuế từ 20-50% tùy vào cái thời điểm. Một số thị trường khác như Trung Quốc là họ vẫn đang bị áp thuế, rồi Việt Nam chúng ta cũng đang bị áp thuế. Mặc dù chúng ta đang nằm trong giai đoạn là chúng ta chờ đàm phán, nhưng mà chúng ta vẫn ghi nhận mức thuế tối thiểu là tầm 10%. Và cũng như trong tuần qua, vào phiên từ ngày thứ 6, chúng ta có một tin nó khá là không tích cực lắm, là câu chuyện là ông Trump ấy bắt đầu mất bình tĩnh vào câu chuyện là đàm phán thuế quan về phía EU. Thì ông bắt đầu đưa ra một cái lời đe dọa rằng Mỹ sẽ áp thuế lên tầm 50% số hàng hóa đến từ phía EU và sẽ có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 6. Dạ, như anh vừa đề cập về việc mà Tổng thống Trump đưa ra cái thông tin đe dọa là sẽ áp thuế đối với hàng hóa của EU và có hiệu lực ngày 1 tháng 6 tới, thì anh đánh giá như thế nào về tác động của cái lời đe dọa này ạ? Và có đáng lo ngại đối với thị trường chứng khoán Việt Nam không anh? Nếu mà nói là lo ngại thì tôi nghĩ chắc chắn sẽ lo ngại, tại vì chúng ta vẫn thấy là những cái động thái đàm phán của Trump nó khá là khó đoán hiện tại. Cá nhân tôi mà phải giữ những cái quan điểm về câu chuyện là ông Trump ông giữ một cái chính sách, một cái chiến lược khá là khó đoán về câu chuyện là ông ấy cần phải khó đoán để mà gia tăng áp lực đàm phán. Thì câu chuyện đầu tiên là câu chuyện là vào phiên ngày thứ 6 thì ông đã đưa ra một cái lời đe dọa rằng sẽ thuế 50% đối với phía EU hiệu lực từ ngày 1 tháng 6. Nhưng mà theo như thông tin nó vừa cập nhật vào sáng ngày hôm nay, tức là khoảng tầm 5 giờ rưỡi sáng ngày hôm nay thôi, tức là ông Trump ông đưa ra một cái thông báo khác là sẽ hoãn cái thời gian áp thuế 50% này.
có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 6 và sẽ dời sang ngày 9 tháng 6. Wow. Và cái chúng ta không thể tính được ở thời điểm hiện tại là cái mức độ mà áp lực này nó sẽ kéo dài đến đâu và bên phía EU họ sẽ phản ứng như thế nào. Thì theo như tôi đọc ở tuần rồi thì các tổ chức về nghiên cứu nói chung họ cũng đang có một cái quan điểm rằng có thể và có khả năng rằng EU họ sẽ cứng rắn hơn trong câu chuyện đàm phán với Mỹ, tại vì họ có một câu chuyện họ có một cái bài học nó khá là hợp lý ở phía Trung Quốc rồi. Trung Quốc họ kể từ lúc tháng 2 đến hiện tại, Trung Quốc họ vẫn luôn giữ quan điểm rất là cứng rắn về câu chuyện là ok, ông áp thuế, tôi áp thuế trả ngược lại, và nó sẽ là câu chuyện là chúng ta làm điều này đến khi nào thôi. Thì bên phía EU họ có một cái cách tiếp cận nó bài bản hơn, nó có quy trình hơn, tại vì cá nhân EU là họ một tổng hợp, hoặc là một cái tổ chức của 27 quốc gia thành viên, thành ra là họ cần phải lấy ý kiến của cả 27 quốc gia này trước khi có những cái quyết định mới hơn và nó cụ thể hơn đối với những cái hành động của phía Mỹ. Dạ. Nhưng có vẻ là nếu như mà cái việc áp thuế này Trump cảm thấy là đe dọa và làm vấn đề nó gay gắt hơn, thì đồng thời là các nước đồng minh họ sẽ xích lại gần nhau và cái sức mạnh của Trung Quốc nó sẽ mạnh hơn. Đó cũng là một điều đáng cân nhắc trong giai đoạn này. Thì và cái thứ hai nữa là trong bối cảnh là Mỹ cũng đang gia tăng sức ép lên các nước, thì trong cái cuộc đàm phán vừa rồi là vòng thứ 2 giữa Việt Nam và Mỹ thì có tín hiệu là chưa có một cái sự rõ ràng và chưa có một cái kết quả rõ ràng nào, trong khi là cái thời gian mà gia hạn thuế của Trump cũng đã trải qua là 45 ngày thì mình đã đi hết được nửa chặng đường. Thì anh đánh giá như thế nào về khả năng đạt được những thỏa thuận trong cái đợt thỏa thuận sắp tới của Việt Nam và Mỹ ạ? Như Linh chia sẻ, chúng ta đã đi được nửa chặng đường rồi. Chúng ta có khoảng tầm 2 lần đàm phán chính thức và 1 lần đàm phán với chính thức ở phía đảo EU, đảo Jeju của Hàn Quốc. Thì câu chuyện hiện tại là chúng ta vẫn chưa có một cái số liệu cụ thể nào cả. Thì cái chúng ta nhìn nhận được đến từ phía đàm phán là chúng ta vẫn thấy được hai bên họ vẫn đang có được những cái động lực, những cái động thái tích cực hơn, có những cái gọi là lợi ích chung và câu chuyện là có hay không việc chúng ta duy trì mức thuế cao như vậy với Việt Nam. Cơ bản chúng ta có một số mặt hàng trọng yếu là đã được miễn thuế rồi, và cái chúng ta đang cố gắng là chúng ta cố gắng được mức thuế thấp hơn ở phía Trung Quốc. Chúng ta đang cố gắng một mức thuế tầm 10-20%, đó là kịch bản tích cực đi. Nhưng mà tôi nghĩ là trong thời gian còn lại 45 ngày thì việc để mà hoàn toàn được cái thỏa thuận mà mình ký kết được liền nó sẽ khá là khó, tại vì trong 1-2 tuần trước chúng ta đề cập đến câu chuyện là bên phía Mỹ bây giờ họ đang muốn thúc đẩy qua cái câu chuyện là đàm phán này lên. Trong vòng 45 ngày còn lại có thể là họ sẽ phải đưa những cái khung chính sách chung, đúng không, hoặc là các quốc gia, như là họ sẽ phân nhóm. Thì cái điều này chúng ta cũng cần phải tích cực mà chúng ta phải theo dõi thôi, tại vì như tôi đánh giá thì thuế quan và đàm phán nói chung nó là câu chuyện về chính trị, và câu chuyện là bên ngoài những cái lợi ích về thương mại, những cái rào cản phi thuế quan, và những cái là thuế khác về câu chuyện là bên ngoài thương mại nữa. Thành ra là cá nhân tôi sẽ chưa đánh giá được câu chuyện này, và cái chúng ta cần hy vọng là bên phía Bộ Ngoại giao, bên phía Bộ Công Thương sẽ có những cái động thái phù hợp vào từng thời điểm để có những cái thỏa thuận tốt nhất đối với Việt Nam. Dạ, và đúng là cần phải nâng cao cái tiềm lực của nội tại ở trong nước. Và trong tuần rồi thì chính phủ cũng đưa ra một loạt các nghị quyết lớn được ban hành, đẩy mạnh cái khu vực kinh tế tư nhân và bao gồm cả cơ chế chính sách đặc biệt và các dự án mang tính chiến lược hơn. Thì anh có thể cập nhật thêm các nghị quyết trong tuần vừa rồi và đánh giá về cái tác động của nó đối với thị trường chứng khoán cũng như là kinh tế của Việt Nam ạ? Rất câu hỏi khá là thú vị, tại vì chúng ta có nghị quyết 68 được công bố khoảng tầm, tôi nhớ không lầm mà tầm đầu tháng 5. Dạ. Thì câu chuyện của nghị quyết 68 là chúng ta có một sự thay đổi về góc nhìn và cách tiếp cận của phía đảng và nhà nước về câu chuyện là có hay không vì chúng ta nên thúc đẩy nền kinh tế tư nhân. Tại vì như chúng ta nhìn vào câu chuyện của 10 năm về trước đi, chúng ta vẫn có những doanh nghiệp đầu ngành, những doanh nghiệp nhà nước đầu ngành dùng để câu chuyện là tiên phong và khai phá những cái lĩnh vực mới. Nhưng mà hiện tại chúng ta đang dần mở cửa thị trường hơn, chúng ta có những cái sự tiếp cận nó hiện đại, nó mới mẻ hơn. Thì thông qua nghị quyết 68 và những tuần vừa qua chúng ta có một cái nghị quyết mới là nghị quyết 198/2015 bởi Quốc hội ban hành vào ngày 17 tháng 5. Yeah. Và cái nghị quyết này tập trung vào các cơ chế chính sách đặc biệt nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế tư nhân này,
khẳng định vai trò quan trọng của khu vực này trong nền kinh tế quốc gia. Mục tiêu chính của nghị quyết này là nhằm tạo môi trường kinh doanh thuận lợi hơn, hỗ trợ doanh nghiệp tư nhân tiếp cận nguồn lực và đổi mới sáng tạo. Thì một số điểm chính của nghị quyết 1198 đó là nó có là những cái chính sách về câu chuyện là hỗ trợ thuế và phí, bao gồm là miễn thuế thu nhập doanh nghiệp và cá nhân trong vòng 2 đến 3 năm đầu cho doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo và doanh nghiệp nhỏ, và cũng như là giảm 50% thuế cho năm tiếp theo. Yếu tố thứ hai của câu chuyện nghị quyết 198 là câu chuyện mà tiếp cận nguồn lực này, bao gồm là tăng cường cơ hội sử dụng đất đai, vốn tín dụng và nhân lực chất lượng cao, và cải cách thể chế, bao gồm là hoàn thiện chính sách về cạnh tranh, phá sản và bảo vệ quyền sở hữu. Và cuối cùng sẽ là đổi mới sáng tạo, bao gồm là khuyến khích chuyển đổi số, chuyển đổi xanh và ứng dụng công nghệ. Thì để mà thực thi được câu chuyện là nghị quyết 198, chúng ta có là bên phía chính phủ đã ban hành nghị quyết 1139 về việc là kế hoạch triển khai nghị quyết 198 của Quốc hội. Thì trong đó một số yếu tố khá là hay mà Tuấn sẽ muốn chia sẻ thêm là câu chuyện là thể chế hóa chính sách, bao gồm là việc đảm bảo triển khai đồng bộ, nhất quán các cơ chế đặc biệt, rồi nhiệm vụ và cơ chế cụ thể cho từng cán bộ ban ngành. Cuối cùng sẽ là hỗ trợ doanh nghiệp trong công việc là tăng cường tiếp cận đất đai, tín dụng, đồng thời xử lý nghiêm các câu chuyện mà vi phạm trong kinh doanh. Thì nhìn chung thì tôi thấy là chúng ta có cái tiếp cận nó mới hơn và nó hiện đại hơn. Thì cụ thể trong câu chuyện là sau khi chúng ta có nghị quyết 198 và chúng ta có câu chuyện là chúng ta đang nhìn lại câu chuyện là có hay không việc nên phát triển câu chuyện là đường sắt cao tốc Bắc Nam, thì thì nó có một câu chuyện khá là hay. Đó là phía Vingroup họ có một công ty thành viên là Vinspeed. Thì Vinspeed họ có đưa ra đề xuất về việc là tham gia vào dự án là phát triển đường sắt cao tốc Bắc Nam với 20% vốn tự có và huy động vốn khác là từ 80% từ vốn đầu tư đến từ phía nhà nước. Thì trong những tuần vừa qua tôi nghĩ là chúng ta đã đề cập khá nhiều, có rất nhiều những cái cuộc hội thoại từ trên chính thống và phi chính thống về câu chuyện là tại sao Vinspeed có thể làm và sao Vinspeed không thể làm và các chuyện liên quan. Thì cái Tuấn đã chia sẻ được câu chuyện là bên phía nhà nước họ có một cái văn bản nó khá là cụ thể rồi, và bên phía ngân hàng nhà nước nói riêng họ có cái công văn trả lời cho phía Vinspeed về câu chuyện là khả thi hay không và chúng ta cần phải đi những tiếp theo. Câu văn chung thì chúng ta thấy là hiện tại bên phía ngân hàng nhà nước họ vẫn chưa có một cái thông tin cụ thể để mà đánh giá được cái khả năng và những cái tính khả thi của dự án cũng như cái khả năng về tiềm lực vốn của phía Vinspeed. Nhưng mà chúng ta sẽ cần những cái cơ chế riêng và sẽ còn phải trình Quốc hội và các bộ ngành liên quan để mà đóng góp ý kiến thêm. Thì tôi nghĩ câu hỏi đặt ra hiện tại nó không phải câu chuyện là Vinspeed làm được hay không, và nếu làm được thì sao. Thì tôi nghĩ câu chuyện nó cần phải đề cập thêm là câu chuyện là nếu Vinspeed làm được thì cái triển vọng sẽ là như thế nào và họ có nên làm hay không. Thì nhìn vào lịch sử Việt Nam á, và tầm 10 năm trước á, chúng ta từng đề cập về câu chuyện là phát triển đường sắt cao tốc Bắc Nam rồi, nhưng mà tại sao chúng ta cần hiện tại. Thì Tuấn bỏ qua những câu chuyện về chính trị, tại vì cá nhân tôi sẽ không hiểu quá nhiều chính trị đi, nhưng mà mình nhìn vào những cái thực tế mà chúng ta đang có, thì cái thời điểm của hiện tại nó khác với thời điểm 10 năm trước rất là nhiều rồi. Chúng ta có một cái nền kinh tế nó vững chắc hơn, nó mở hơn và nó đa dạng, có những cái doanh nghiệp họ mới, họ có nhiều tiềm lực hơn. Và chúng ta có sự thống nhất về thể chế, thống nhất về câu chuyện định hướng, và chúng ta có sự thống nhất về câu chuyện là phát triển kinh tế tư nhân và cho phép tư nhân tham gia vào cái dự án quốc gia. Thì sự góp mặt của Vinspeed là câu chuyện tôi nghĩ là phù hợp ở hiện tại. Câu chuyện hiện tại sẽ là câu chuyện là phát triển xong chúng ta sẽ được lợi gì mà thôi. Thì tôi nghĩ năm 2025 sẽ là năm bản lề cho những cái thay đổi mới về mặt chính sách của phía nhà nước. Tại vì chúng ta thấy là Trung Quốc họ từng làm một chuyện nó khá là tương tự rồi. Trung Quốc thì Tuấn đọc vào những năm 2017, 2015 á, thì họ có một cái giai đoạn là họ phát triển đường sắt cao tốc, họ phát triển những cái tàu điện ngầm và tàu điện nói chung tới những nơi không người ở. Thì đó thì tôi nghĩ là rất nhiều người đánh giá và họ sẽ khiến lại rất là nhiều câu chuyện là tại sao phải làm những cái như thế. Nhưng mà cái Trung Quốc họ làm được vào những năm sắp tới là họ phát triển những khu dân cư bám theo các khu đường sắt này, bám theo cái khu tàu điện ngầm này. Tại vì chúng ta phải có hạ tầng thì chúng ta mới có dân cư, chúng ta phải có tiện ích thì chúng ta mới có dân cư. Thì tôi nghĩ Việt Nam chúng ta đi nó khá là đúng hướng rồi. Thì chúng ta cần phải đánh giá lại một yếu tố là bây giờ chúng ta phát triển như thế thì chúng ta cần phải làm gì để củng cố cho cái lộ trình này mà thôi. Thì tôi vẫn hy vọng rằng Việt Nam mình chúng ta vẫn sẽ phát triển được cái đường sắt cao tốc Bắc Nam, và vẫn hy vọng là Vinspeed họ có thể làm được những gì mà họ cam kết. Không những anh và Trúc Linh và tất cả quý nhà đầu tư hoặc là những người Việt Nam ai cũng kỳ vọng vào cái dự án này của Vinspeed và kỳ vọng vào sự
tiềm lực phát triển của các doanh nghiệp tư nhân của Việt Nam. Trở lại với thị trường chứng khoán Việt Nam thì với việc mà VN Index đang tiệm cận ngưỡng đỉnh cũ ở quanh 1.300 gần 1.340 điểm. Đây là cái kháng cự khá là quan trọng, và thì các nhà chuyên gia cũng như là các nhà đầu tư cũng khá là áp lực trước cái ngưỡng kháng cự này. Thì theo anh thì kịch bản nó sẽ nghiêng vào việc là phá vỡ cái ngưỡng kháng cự này, hay là cần một cái nhịp điều chỉnh cho cái tuần giao dịch này nữa anh? Tôi nghĩ câu hỏi này khá là phù hợp với hiện tại. Chắc là Tuấn sẽ tiếp cận trên ba yếu tố khác nhau đi. Cá nhân Tuấn làm vĩ mô thì Tuấn sẽ luôn nhìn về top down, từ trên xuống. Thì nhìn về phía vĩ mô chúng ta có gì? Chúng ta có những cái động thái về thuế quan của Mỹ. Thì chúng ta vẫn có những cái động thái rất tích cực từ phía của Bộ Công Thương, rồi Bộ Ngoại giao, và câu chuyện là đàm phán như thế nào cho nó hợp lý và phù hợp. Thì về cái thuế quan tôi nghĩ là vẫn chưa có gì nó gọi là rủi ro cả, ít nhất là hiện tại. Và cái chúng ta cần sẽ là theo dõi tiếp trong câu chuyện là 45 ngày tiếp theo. Cái yếu tố nội tại Việt Nam đang khá là tốt. Cái tôi bất ngờ nhất trong câu chuyện của năm nay là câu chuyện về tỷ giá. Tôi nghĩ Tuấn chia sẻ về tỷ giá khá là nhiều. Câu chuyện là chúng ta có chính sách mà chúng ta lấy tỷ giá làm cái constraint, là cái giới hạn để mà trong câu chuyện là phát triển cái quy mô của hệ thống ngân hàng và quy mô của cung tiền. Thì trong câu chuyện 2015 nó khác ở đây, khác những năm 2022, 2023 và 2024 là câu chuyện là chúng ta có Fed vẫn đang rất là diều hâu. Trên thực tế là chúng ta có một số quan chức Fed họ bắt đầu họ quan ngại về câu chuyện là có thể là họ sẽ chỉ giảm lãi suất một lần cho năm nay mà thôi. Và nếu giảm một lần thì rủi ro như thế nào? Thì câu chuyện của Việt Nam là gì? Chúng ta có tỷ giá khá là ổn định hiện tại. Tỷ giá của Việt Nam hiện tại là vẫn ghi nhận ở mức giá tầm 2%, 2,3% để tôi nhớ không rõ lắm, chứ hoặc tầm đấy. Thì với mức tỷ giá ổn định thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng rất là vững chắc để mà phát triển và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế thông qua hai đầu tàu mới là tàu về đầu tư công và đầu tư thông qua tăng trưởng tín dụng. Vì chúng ta biết là chúng ta có một tiêu đầu tư công trong năm 2015 rất là lớn. Tôi nhớ ở đó khoảng tầm mức sau kế hoạch năm nay là sau mức giải ngân năm ngoái là tăng tầm 20-30% lận. Và mục tiêu tăng trưởng tín dụng năm nay cũng rất cao, 16% của toàn hệ thống. Thì để mà thúc đẩy được hai cái nguồn tiền ra thị trường, chúng ta cần cái tỷ giá ổn định để chúng ta duy trì được cái lạm phát ổn định. Để mà chúng ta đẩy tiền ra thị trường, chúng ta không cần phải lo về lạm phát nữa. Và chúng ta sẽ tránh được câu chuyện mà chúng ta từng có vào những năm 2010, 2011, 2012. Thì đó là yếu tố rất là phù hợp với đó là lý do tại sao Tuấn gọi là 2025 là năm bản lề. Tại vì chúng ta có rất nhiều cái chính sách mới, chúng ta có một cái môi trường nó quá thuận lợi đi. Mặc dù chúng ta có những cái yếu tố nó bên ngoài nó chưa ổn định cho lắm, nhưng mà rất riêng về câu chuyện trong nước là chúng ta nghĩ là ổn định. Thì về mô thì chúng ta thấy ok rồi này. Và câu chuyện thứ hai là câu chuyện của cái yếu tố cơ bản của doanh nghiệp. Thì chúng ta cũng thấy là trong quý 1 2025 thì tổng tăng trưởng về mặt lợi nhuận của các doanh nghiệp trên sàn HOSE hiện đang tăng trưởng khá là tốt. Và mức định giá của Việt Nam vẫn đang nằm ở mức là khá là hấp dẫn so với mức bình quân 10 năm. Riêng một câu chuyện cơ bản là chúng ta vẫn chưa thấy gì rủi ro cả. Kể cả câu chuyện về margin hiện tại cũng thấy là gọi là cao đi, nhưng mà nó chỉ cao về câu chuyện là số dư thôi. Và chúng ta bỏ quên cái câu chuyện là các công ty chứng khoán họ đã huy động rất nhiều vốn trong 2023 và 2024 rồi. Thành ra là cái mức dư nợ margin hiện tại á, mặc dù con số nó lớn nhưng mà tôi nghĩ là vẫn chưa đáng lo cho lắm. Và xét về câu chuyện kỹ thuật một xíu thì Tuấn đồng ý câu chuyện này, để giải ngân hiện tại nó vẫn khá là nhạy cảm và cần phải thận trọng hơn. Tại vì xét riêng về chuyện kỹ thuật thì Tuấn nghĩ vẫn sẽ có một cái nhịp chỉnh. Chỉnh lần này sẽ là chỉnh phù hợp và cần thiết để đưa thị trường vào một cái mức nó phù hợp, nó hạ nhiệt vừa đủ để củng cố cho các câu chuyện tăng trưởng dài hạn. Thì nếu mà khuyến nghị và cho nhà đầu tư thì Tuấn nghĩ là bây giờ mọi người có thể bán, nhưng mà chắc là sẽ bán không nhiều đâu. Tại vì cá nhân Tuấn nghĩ là cái nhịp chỉnh trong tuần này sẽ khá là ngắn. Mức hỗ trợ đầu tiên Tuấn sẽ kỳ vọng sẽ rơi vào tầm 1.305 điểm. Đó là một vùng đầu tiên. Để mà phù hợp hơn chắc triển vọng về tương lai về trung dài hạn, Tuấn nghĩ Tuấn sẽ kỳ vọng ở mức hỗ trợ nó hơi sâu một xíu, 1.275 điểm. Nhưng mà sẽ là vùng nó phù hợp hơn về những triển vọng về những tháng sắp tới. Rõ ràng là với những cái thông tin mà anh đưa ra về tiềm lực của
Việt Nam và những cái kế hoạch và những cái dự án sắp tới, thì trong cái chiến lược mà trung và dài hạn thì mọi nhà đầu tư có thể là an tâm hơn về việc đó. Nhưng mà trong ngắn hạn thì thận trọng trong cái việc mà giải ngân mới, cũng như là để tài khoản tỷ trọng của mình an toàn hơn thì quan sát lại cái phần margin trên tài khoản của mình để không bị áp lực về margin. Và rất cảm ơn anh Tuấn đã đến với chương trình và đưa ra những cái thông tin rất là bổ ích và quan trọng để giúp quý nhà đầu tư có chiến lược giao dịch hợp lý trong thời gian sắp tới. Và đến đây thì thời lượng của chương trình Max Talk Live cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo. Thì rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Thì đừng quên là bấm like và đăng ký kênh để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại ạ.